Trong lịch sử nhân loại, có rất ít quốc gia có thể so sánh với sự vĩ đại và tầm ảnh hưởng mà Iran từng nắm giữ, không chỉ với tư cách một đất nước mà còn là trung tâm của một loạt các đế quốc lớn nhất thế giới cổ đại. Như vào thế kỷ thứ 6 trước công nguyên, dưới sự lãnh đạo của Cyrus Đại Đế, đế quốc Achaemenid, tức là đế quốc Ba Tư đầu tiên, đã mở rộng lãnh thổ trên quy mô chưa từng có, trải dài từ khu vực Ban Căng ở Tây Âu cho đến thung lũng sông Ấn ở phía đông, kiểm soát hàng triệu km vuông đất đai và hàng chục triệu cư dân trên nhiều lục địa khác nhau. Đây là một trong những đế chế lớn nhất và quyền lực nhất của thế giới cổ đại, vượt xa mọi quy chuẩn về lãnh thổ, dân số và ảnh hưởng văn hóa thời bấy giờ. Tuy nhiên, câu chuyện lịch sử ấy không chỉ là những bản đồ cổ hay là những đế chế xa xưa. Ngay ở Iran hiện đại, bước vào thập niên 2020, chúng ta chứng kiến một quốc gia đứng tại ngã rẽ lịch sử đầy kịch tính. Với nền kinh tế đang đối mặt với cuộc khủng hoảng kéo dài sâu rộng, lạm phát cao và đời sống người dân bị ảnh hưởng nặng nề do các lệnh trừng phạt, thì Iran đã rơi vào tình trạng bất ổn kinh tế xã hội nghiêm trọng. Đồng thời trong bối cảnh chính trị, Iran đang trải qua làn sóng phản kháng và biểu tình rộng khắp, từ các cuộc biểu tình trước đó vì nhân quyền cho đến phong trào mới nhất do sự suy giảm kinh tế kích động. Trên trường quốc tế, căng thẳng giữa Iran và các cường quốc như là Mỹ và Israel đã leo thang đến mức trực tiếp dẫn tới những đòn tấn công và phản công trên lãnh thổ khu vực Trung Đông, làm thay đổi cán cân an ninh và khuấy động dư luận toàn cầu. Vậy điều gì đã khiến cho một đế quốc từng ôm trọn nửa thế giới, giờ đây lại thu hẹp trong biên giới hiện đại? Achaemenid, đỉnh cao thịnh vượng của người Ba Tư. Dưới những đợt sóng thăng trầm của lịch sử, đế chế Achaemenid trỗi dậy như một hiện tượng chưa từng có và được coi là thế lực hùng mạnh nhất trong lịch sử Ba Tư cổ đại. Đây là một minh chứng sống động cho khả năng tổ chức, sự khoan dung và trí tuệ vượt thời đại của một nền văn minh rực rỡ. Câu chuyện bắt đầu vào khoảng năm 559 trước công nguyên, khi mà Cyrus đệ nhị lên ngôi tại vùng Persis, một vương quốc nhỏ thuộc miền nam Iran ngày nay. Với tài năng quân sự xuất chúng và tầm nhìn chiến lược sắc bén, ông đã nhanh chóng đánh bại các đối thủ xung quanh, trong đó có vương quốc Media vào năm 550 trước công nguyên, từ đó hợp nhất toàn bộ vùng cao nguyên Iran. Đến năm 546 trước công nguyên, Cyrus tiếp tục đánh bại vương quốc Lydia của vua Croesus và mở rộng lãnh thổ sang khu vực Tiểu Á. Việc chiếm được Lydia không chỉ mang lại tài nguyên mà còn mở ra cánh cửa cho vương triều này tiếp cận với Địa Trung Hải cũng như các nền văn hóa phương Tây, đặc biệt là Hy Lạp. Đến năm 539 trước công nguyên, Cyrus tiếp tục chiến dịch về phía Tây bằng cách đánh chiếm Babylon, từ đó giành được vùng lưỡng hà giàu có. Ông để lại dấu ấn sâu sắc trong lịch sử nhân loại với việc ban hành sắc lệnh cho phép người Do Thái, vốn bị lưu đày bởi các vua Babylon, có thể trở về quê hương ở vùng đất thánh Jerusalem. Trong khi ở phía đông, vào năm 530 trước công nguyên, người Ba Tư chinh phục một vùng đất rộng lớn và chỉ chịu dừng lại khi gặp vùng núi cao. Họ cũng vượt biển để chiếm vùng Mecca, giúp tăng cường kiểm soát thương mại hàng hải. Sau đó, vị vua kế nhiệm của Cyrus đệ nhị là Cambyses đệ nhị đã tấn công người Aram và người Ả Rập, rồi tiện đà chiếm luôn đất nước Ai Cập màu mỡ. Nhờ có được vựa lúa mì cùng với vùng Địa Trung Hải, đế quốc Ba Tư ngày càng hùng mạnh. Đến thời Darius đệ nhất, ông tiếp tục đẩy biên giới đế chế ra xa hơn về mọi phía, với việc đưa quân tới khu vực Caucasus và vùng Thrace, đồng thời chiếm lấy Libya và Kush, sau đó tiếp tục quá trình mở rộng về phía đông, chiếm lấy thung lũng sông Ấn, khu vực dọc theo sông Sidaria và vùng đất của người Dahe. Vào năm 500 trước công nguyên, lãnh thổ của đế quốc Achaemenid rộng khoảng 5.500.000 km vuông, lớn nhất thế giới tính đến lúc đó. Nó trải dài từ thung lũng sông Ấn ở phía đông qua Trung Á, vùng Caucasus và Biển Đen ở phía bắc, đến khu vực Thrace ở châu Âu. Trong khi ở phía tây là Địa Trung Hải và Libya, còn phía nam là Biển Đỏ và Vịnh Ba Tư. Đế chế này từng kiểm soát 44% dân số toàn cầu, tương đương với 49.400.000 người vào năm 480 trước công nguyên. Cụ thể hơn, lãnh thổ của Ba Tư bao gồm nhiều khu vực quan trọng. Trong đó, tại vùng đất khởi phát Persis, thì Persepolis đóng vai trò quan trọng về tinh thần, là nơi tổ chức lễ đón năm mới Nowruz, còn Pasargadae là đô thị phát triển nhất tại đây. Và tại khu vực trung tâm, Susa và Ecbatana đảm nhiệm vị trí đầu mối giao thông. Riêng Babylon là trung tâm kinh tế và văn hóa, giúp cai quản vùng lưỡng hà giàu có. Điều thú vị là cả 5 thành phố này đều là thủ đô của các đế quốc, với Persepolis đóng vai trò là thủ đô nghi lễ. Ngoài ra, vùng đất Ai Cập màu mỡ còn là nguồn cung cấp lương thực dồi dào, trong khi thung lũng sông Ấn sở hữu tài nguyên giàu có, góp phần duy trì sức mạnh và sự thịnh vượng của đế chế trong nhiều thế kỷ. Để kết nối tất cả,
người Ba Tư đã xây dựng ra hệ thống đường hoàng gia với tuyến đường chính dài hơn 2.500 km từ Susa cho đến Sardis. Đây là một kỳ tích giao thông cổ đại với các trạm tiếp tế cách nhau khoảng một ngày đường, giúp hỗ trợ liên lạc và thương mại hiệu quả. Đế quốc này còn có các tuyến đường khác như là đường Khurasan kết nối vùng đất trung tâm với khu vực phía đông. Nó đi từ Ekbatana tới Bactra, kéo dài đến Pushka Lavati và xa nhất là Taxilia. Họ còn kiểm soát nhiều vùng biển quan trọng khi nắm giữ ba mặt của Biển Đen, bờ đông Địa Trung Hải cũng như một phần Biển Đỏ, Vịnh Ba Tư và Biển Ả Rập. Nhờ vậy mà họ dễ dàng giao thương với các khu vực khác. Đế chế Ba Tư không chỉ nổi bật bởi quy mô lãnh thổ mà còn bởi những đặc điểm độc đáo trong quản lý và văn hóa. Hoàng đế đã tổ chức đế chế thành khoảng 20 stratepi, tương đương với đơn vị tỉnh. Trong đó người đứng đầu là satrap, tức là thống đốc, cho phép các vùng giữ phong tục, ngôn ngữ và văn hóa riêng, tạo nên sự thống nhất trong đa dạng. Đặc biệt, dù theo Hỏa giáo, nhưng triều đình Achaemenid đối xử công bằng với tất cả các tôn giáo như nhau, qua đó càng giúp tăng cường sự gắn kết trong đế chế. Nhưng để giám sát cấp dưới, nhà vua đã tạo ra một mạng lưới gián điệp khắp nơi với những người đứng đầu là con mắt của vua. Chức vị này kiểm tra nộp thuế, giám sát đàn áp các cuộc nổi loạn và báo cáo những điều xấu xa cho quốc vương. Ở một số khu vực nhất định, con mắt của vua có nhiều quyền lực hơn cả các satrap. Với dân số đông đảo và đa dạng, quân đội của đế chế hùng mạnh cũng được tạo thành bởi nhiều sắc dân khác nhau. Bộ binh gồm có lực lượng đồn trú Takabara, lực lượng chiến đấu Sparabara và lực lượng tinh nhuệ bất tử bao gồm 10.000 binh sĩ, luôn được duy trì số lượng cố định. Ngoài ra còn có chiến xa, kỵ binh lạc đà và tượng binh. Trong khi hải quân có thành phần chủ yếu là người Phoenicia, người Ai Cập và người Hy Lạp. Về kinh tế, đế chế phát hành đồng tiền vàng Daric và đồng tiền bạc Siklos, với mỗi một Daric bằng 20 Siklos. Tuy nhiên thì người dân vẫn được phép sử dụng các loại tiền khác. Điều này góp phần thúc đẩy giao thương nội địa và trở thành tiêu chuẩn tiền tệ quốc tế, được chấp nhận từ Hy Lạp cho đến Ấn Độ. Đây cũng là hình mẫu cho các đế chế đa sắc tộc sau này như là La Mã hay là Mông Cổ. Dù vậy, đế chế Achaemenid không tránh khỏi sự suy tàn. Đến năm 330 trước công nguyên, Alexander Đại Đế của Macedonia đã chinh phục toàn bộ lãnh thổ sau khi đánh bại Darius Đệ Tam trong một loạt chiến dịch thần tốc. Điều này đã đánh dấu sự sụp đổ của một đế chế tồn tại hơn 2 thế kỷ và cũng đã mở ra sự lan rộng của văn hóa Hy Lạp đến vùng Trung Đông và Tây Á, một thời kỳ được coi là thời kỳ Hy Lạp hóa. Không những thế, hệ thống satrapy của Achaemenid sau đó đã được Alexander Đại Đế kế thừa nguyên mẫu như một minh chứng cho tầm ảnh hưởng lâu dài của nền hành chính Ba Tư. Đế chế Parthia khởi đầu cuộc xung đột với La Mã. Dù đang ở đỉnh cao quyền lực, nhưng sự qua đời đột ngột của Alexander vào năm 323 trước công nguyên đã khiến cho đế chế rộng lớn của ông bị phân chia giữa các tướng lĩnh giới quyền, được gọi là Diadochi. Trong đó thì tướng Seleucus đệ nhất đã chiếm được phần lớn lãnh thổ cũ của người Ba Tư ở phương Đông và thành lập đế chế Seleucid kéo dài từ Tiểu Á đến tận sông Ấn. Trong vài thập kỷ đầu, nó duy trì quyền lực tại cao nguyên Iran và áp dụng mô hình cai trị Hy Lạp hóa. Tuy nhiên thì quyền kiểm soát ở các vùng biên, nhất là miền Đông xa xôi, nhanh chóng suy yếu do khoảng cách địa lý, sự kháng cự của dân bản địa và xung đột với các thế lực đối nghịch. Từ đó đã tạo điều kiện cho sự trỗi dậy của người Pani, một dân tộc cũng thuộc ngữ hệ Iran như là người Ba Tư. Do vậy, vào khoảng năm 247 trước công nguyên, Arsaces đệ nhất đã thành lập nên đế quốc Parthia. Dưới thời của các vị vua tài giỏi Mithridates đệ nhất và Mithridates đệ nhị, nó đã nhanh chóng mở rộng tầm ảnh hưởng. Đến năm thứ nhất công nguyên, đế quốc này có diện tích lên tới 2.800.000 km vuông, trải dài từ sông Ấn ở phía đông, biển Caspi ở phía bắc, vịnh Ba Tư ở phía nam và phía tây là đế quốc La Mã. Trong cuộc xung đột 2 thế kỷ giữa hai đế quốc hùng mạnh nhất khu vực, Parthia đã có những chiến thắng huy hoàng. Điển hình như trận Carrhae, nơi cướp đi sinh mạng của tướng Crassus, một trong 3 người đàn ông quyền lực nhất thành Rome lúc đó, cùng với Caesar và Pompey. Tuy nhiên thì thủ đô Ctesiphon của Parthia cũng đã nhiều lần hứng chịu các đợt tấn công và cướp phá từ phía La Mã, cho thấy sự khốc liệt của cuộc cạnh tranh. Nhưng mối quan hệ giữa hai đế quốc không chỉ dừng lại ở chiến sự mà còn có hoạt động trao đổi thương mại. Trên con đường tơ lụa, hàng hóa xa xỉ từ Trung Quốc được vận chuyển qua lãnh thổ Parthia rồi tiếp tục bán sang La Mã. Nhìn chung thì Parthia đã tiếp thu khá nhiều khía cạnh của người tiền nhiệm Achaemenid, bao gồm cả cấu trúc hành chính và niềm tin Hỏa giáo. Đế chế mới cũng nổi bật bởi mô hình liên bang phong kiến,
kết hợp giữa văn hóa Iran bản địa và yếu tố Hy Lạp, tạo nên một nét đặc trưng độc đáo. Mặc dù chính quyền trung ương có ít quyền lực hơn so với các đế chế tập quyền, hệ thống quý tộc địa phương lại đóng vai trò lớn trong việc duy trì sự ổn định. Về quân sự, triều đại này được biết đến với đội kỵ binh cực mạnh, nhất là kỵ cung và thiết kỵ, những đơn vị đã khiến cho các quân đoàn La Mã thiện chiến cũng phải e dè. Đáng tiếc là các cuộc chiến tranh, dịch bệnh và xung đột nội bộ đã đặt dấu chấm hết cho Parthia vào năm 224, thay thế cho nó là đế chế Sassanid, một thế lực Ba Tư mới tập quyền hơn và cũng là đối thủ đáng gớm nhất trong lịch sử La Mã. Sassanid, bước ngoặt trong lịch sử Iran. Đế chế Sassanid được sáng lập bởi Ardashir đệ nhất khi mà ông lật đổ Parthia vốn đã suy yếu. Triều đại mới nhanh chóng củng cố quyền lực và tiếp tục cuộc chiến dai dẳng với La Mã. Dưới triều đại của Shapur đệ nhất, Sassanid đã đạt được những thắng lợi vang dội. Điển hình là trận Edessa vào năm 260 khi hoàng đế La Mã là Valerianus đã bị bắt sống. Đến thế kỷ thứ tư, dưới thời Shapur đệ nhị, Sassanid không chỉ tiếp tục các cuộc chiến tranh kéo dài với đối thủ phía Tây mà còn tấn công về phía Đông để đối đầu với các bộ tộc du mục như là người Bạch Hung và củng cố quyền kiểm soát tại Trung Á. Bước sang thế kỷ thứ 5, La Mã chính thức tan vỡ làm hai và nửa phía Đông cũng không ngần ngại tiếp tục đối đầu với người Ba Tư. Trải qua một thời gian dài, đến năm 570, Sassanid chiếm được Yemen, từ đó hạn chế khả năng giao thương của đối thủ ở khu vực Biển Đỏ. Bước sang thế kỷ thứ 7, dưới thời Khosrow đệ nhị, đế chế này đã đạt đến đỉnh cao sức mạnh. Nó tấn công và chiếm lấy Levan, Ai Cập cùng với một phần Tiểu Á, thậm chí tiến sát tới thủ đô Constantinopolis của Đông La Mã. Ước tính diện tích của Sassanid lúc đó lên tới 3.500.000 km². Tuy nhiên kết quả của chiến dịch quân sự này lại là thất bại khủng khiếp. Do không có hải quân đủ mạnh, nên chiến dịch bao vây Constantinopolis thất bại vào năm 626. Sau đó quân La Mã đã bắt đầu phản công mạnh mẽ và đến năm 627, hoàng đế Heraclius đã đánh bại quân Sassanid trong trận Ninive. Khosrow đệ nhị đã bị quân đội lật đổ và hoàng đế mới là Cavad đệ nhị quyết định đàm phán. Do cả hai đều bị tổn thương nặng nề nên hai bên đã đồng ý đưa lãnh thổ quay trở lại như trước cuộc chiến. Nhưng vận xui với triều đại Sassanid vẫn chưa kết thúc. Cuộc nội chiến kéo dài 4 năm và 2 đợt dịch hạch đã làm cho đế chế này khủng hoảng nghiêm trọng. Trong khi nhà tiên tri Muhammad thành lập căn cứ đầu tiên của đạo Hồi tại Medina vào năm 622, từ đó lan rộng ra khắp bán đảo Ả Rập, chiếm lấy Yemen và khu vực phía tây của Vịnh Ba Tư. Đến năm 633, cuộc xung đột toàn diện giữa người Ả Rập và người Ba Tư nổ ra. Sau các thất bại tại Al-Qadisiyah và Nahavan, quân đội Sassanid bắt đầu sụp đổ. Vị vua cuối cùng của đế chế là Yadegreb đệ tam đã chạy trốn và bị sát hại vào năm 651, chấm dứt hoàn toàn triều đình Sassanid, mở đường cho sự cai trị của Hồi giáo. Từ đây thì Hỏa giáo bắt đầu suy tàn, nhưng người Ba Tư vẫn giữ được bản sắc của mình, chứ không bị Ả Rập hóa. Họ cũng có những đóng góp to lớn vào nền văn hóa Hồi giáo, đồng thời giúp truyền bá tôn giáo này vào Trung Á. Đến thế kỷ thứ 9, thời kỳ phục hưng Ba Tư bắt đầu. Nhiều triều đại Hồi giáo bản địa đã nổi lên, kết thúc sự cai trị của người Ả Rập đối với Iran và đưa ngôn ngữ Ba Tư trở lại với vị thế thống trị. Dù không còn giữ được quy mô lãnh thổ như là thời Achaemenid, Parthia hay là Sassanid, nhưng điều này đã đánh dấu sự phục hưng của nền văn hóa bản địa. Vào thế kỷ 11, đế chế Seljuk, một triều đại gốc thuốc từ Trung Á nổi lên và nhanh chóng mở rộng quyền lực, chiếm lấy vùng đất Iran. Điều đáng nói là họ vẫn dùng tiếng Ba Tư và coi đây là ngôn ngữ chính thức. Tương tự như vậy, triều đại kế tiếp là đế chế Khwarezm cũng có nguồn gốc từ thuốc, nhưng họ tiếp tục sử dụng tiếng Ba Tư và chịu ảnh hưởng mạnh mẽ từ văn hóa Ba Tư. Sau đó, Khwarezm bị người Mông Cổ chinh phạt, từ đó thành lập nên Hãn quốc Y Nhi. Để hợp pháp hóa sự cai trị của mình, các vị vua Mông Cổ tuyên bố mình là người kế thừa đế quốc Sassanid và hồi sinh khái niệm vùng đất Iran, tạo nên một hệ tư tưởng quan trọng đối với người Ba Tư. Safavid, sự hồi sinh của dân tộc Ba Tư. Sau nhiều thế kỷ sống dưới ách thống trị của các thế lực ngoại bang, từ người Ả Rập, người Thuốc cho đến người Mông Cổ, bản sắc dân tộc Ba Tư vẫn tiếp tục tồn tại và phát triển mạnh mẽ hơn theo thời gian. Khi Hãn quốc Y Nhi sụp đổ vào năm 1335, theo đó là đại dịch cái chết đen và hàng loạt các cuộc xung đột, thì đế chế Timur nổi lên và thống nhất vùng đất Iran. Với nguồn gốc thuốc từ Trung Á,
triều đại này cũng chịu ảnh hưởng mạnh mẽ từ văn hóa Ba Tư. Tới năm 1501, đế chế Safavid được thành lập bởi Ismail đệ nhất. Không chỉ đánh bại các thế lực đối địch, ông còn thiết lập Hồi giáo Shia làm quốc giáo, đánh dấu một bước ngoặt định hình bản sắc tôn giáo đặc trưng của Iran, khi mà các đối thủ xung quanh đều theo dòng Hồi giáo Sunni. Bên cạnh đó, văn hóa, kiến trúc, nghệ thuật, thi ca và triết học Ba Tư bước vào một thời kỳ hoàng kim mới, phản ánh khát vọng khôi phục ánh hào quang của các đế chế cổ đại như là Achaemenid và Sassanid. Đặc biệt, dưới triều Abbas đệ nhất, triều đại Safavid đạt đến đỉnh cao quyền lực và ổn định, tái lập hình ảnh của một đế chế khu vực hùng mạnh. Ông cho thành lập cảng Bandar Abbas, biến nơi đây trở thành trung tâm thương mại và ngoại giao quan trọng. Trong khi ở phía Tây, ông phát động cuộc chiến với đế chế Ottoman rồi chiếm lấy vùng Lưỡng Hà vào năm 1624, trong đó có thành phố Baghdad. Dù vậy thì người Ba Tư không giữ được vùng đất này lâu dài khi phải buông bỏ nó vào năm 1639. Một đối thủ khác của Safavid là đế chế Mughal ở Ấn Độ, với cuộc xung đột tập trung vào việc giành giật thành phố chiến lược Kandahar. Cuối cùng thì người Ba Tư là bên giành được chiến thắng. So với các đế chế tiền nhiệm như là Achaemenid hay là Sassanid, lãnh thổ Safavid tuy không rộng lớn bằng nhưng mang ý nghĩa chiến lược sâu sắc, với quyền kiểm soát các tuyến giao thương Đông, Tây, nhất là con đường tơ lụa và hành lang biển qua vịnh Ba Tư. Thêm vào đó, việc kiểm soát các vùng Caucasus cũng giúp cho triều đại này củng cố phòng tuyến phía Bắc và tận dụng nhân lực quân sự. Chính sự kết hợp giữa vị trí địa lý chiến lược, quyền lực thần quyền và sức mạnh quân sự đã giúp cho Safavid khẳng định vị thế là một trong ba đế chế Hồi giáo hùng mạnh nhất thời kỳ này, sánh ngang với Ottoman và Mughal, đồng thời đánh dấu sự hồi sinh thực thụ của dân tộc Ba Tư trên bản đồ lịch sử khu vực. Ba Tư đương đại trong lòng Iran. Triều đại Safavid dù đã thống nhất Iran nhưng cũng không tránh khỏi ngày suy tàn. Nó bị thay thế bởi đế chế Absarid do Nader Shah sáng lập. Vương triều mới đã tiến hành những cuộc chinh phạt vang dội. Về phía đông thì chiếm lấy Lưỡng Hà với thủ phủ Baghdad. Về phía nam chiếm lấy bờ biển vịnh Ba Tư, còn phía bắc tiến vào Trung Á và giành lại được thành phố Samarkand. Trong khi ở phía đông, ông chiếm được thành phố Delhi vào năm 1739, mang lại những chiến lợi phẩm khổng lồ, bao gồm cả viên kim cương Koh-i-Noor huyền thoại. Tuy nhiên sau sự qua đời của Nader Shah, đế chế đã nhanh chóng suy yếu và tan rã vì thiếu sự kế thừa ổn định. Sau đó triều đại Gen kế thừa, có lãnh thổ thu hẹp đáng kể và nó cũng sớm sụp đổ sau hơn 4 thập kỷ tồn tại. Đến năm 1789, một dòng họ gốc thuốc đã sáng lập nên đế chế Qajar, cai trị Iran trong bối cảnh khu vực đang bị các thế lực phương Tây xâm nhập mạnh mẽ. Vua Aga Muhammad đã quyết định đặt thủ đô tại một địa điểm mới, thay thế cho các kinh đô cũ là Isfahan của Safavid và Shiraz của Jan. Lựa chọn cuối cùng là Tehran, khi đó là một ngôi làng nhỏ nhưng có vị trí nằm giữa trục Bắc Nam của đất nước. Trong suốt thế kỷ 19, Iran liên tục phải đối mặt với các cuộc chiến tranh với Nga và Anh, dẫn đến hàng loạt các hiệp ước bất bình đẳng và sự mất mát lãnh thổ nghiêm trọng. Cụ thể thì khu vực Nam Caucasus và Nam Turkmenistan đã bị đế quốc Nga chiếm lấy, trong khi khu vực phía đông thuộc về đế quốc Anh và chư hầu Afghanistan. Riêng đảo Bahrain trên thực tế là đã bị mất kiểm soát từ lâu, nhưng Hoàng gia Ba Tư vẫn tuyên bố chủ quyền suốt một thời gian dài. Dù mất nhiều lãnh thổ, nhà Qajar vẫn giữ được trung tâm Iran và một chính quyền độc lập trên danh nghĩa. Tuy nhiên thì quyền lực thực tế ngày càng phụ thuộc vào các đại sứ và cố vấn Anh, Nga, trong khi các nỗ lực cải cách đều thiếu quyết đoán. Sự bất mãn gia tăng đã dẫn đến cách mạng hiến pháp năm 1906, buộc nhà vua phải nhượng bộ và cho thành lập quốc hội đầu tiên trong lịch sử Iran. Dù vậy thì hy vọng cải cách đã nhanh chóng tan biến sau Hiệp định Anh-Nga vào năm 1907, khi mà nước này bị chia thành các vùng ảnh hưởng và chính quyền Qajar mất gần như toàn bộ quyền kiểm soát đối với kinh tế hay ngoại giao. Ở phía Nam, đế quốc Anh đã siết chặt kiểm soát vịnh Ba Tư để bảo vệ con đường hàng hải tới Ấn Độ, cũng như khai thác tài nguyên, đặc biệt là dầu mỏ. Trước tình trạng suy yếu của hoàng gia, sĩ quan Reza Shah đã thực hiện đảo chính vào năm 1921 và phế truất vua Qajar vào năm 1925 để lập ra triều đại Pahlavi. Khi nắm quyền, ông khởi xướng nhiều cải cách kinh tế, giáo dục, luật pháp và cơ sở hạ tầng, đồng thời giảm ảnh hưởng của giới tăng lữ và các thế lực truyền thống. Sau khi nhà lãnh đạo này thoái vị vào năm 1941, con trai ông là Muhammad Reza Pahlavi kế vị và tiếp tục chính sách hiện đại hóa, nhưng vấp phải sự phản đối ngày càng gia tăng.
Cuối cùng thì chế độ quân chủ kết thúc với cách mạng Hồi giáo năm 1979, dẫn đến sự thành lập nước Cộng hòa Hồi giáo Iran. Ngày nay, sau nhiều thế kỷ biến động và thay đổi về biên giới, nơi đây có diện tích là 1.648.195 km², nhỏ hơn nhiều so với những đế chế Ba Tư huy hoàng trong quá khứ. Tuy vậy, họ vẫn giữ một vị thế địa chính trị đặc biệt quan trọng tại khu vực Trung Đông. Nằm ở giao điểm giữa Trung Á, Nam Á và thế giới Ả Rập, Iran tiếp giáp với Armenia, Azerbaijan và Turkmenistan ở phía Bắc, Afghanistan và Pakistan ở phía Đông, Iraq và Thổ Nhĩ Kỳ ở phía Tây, trong khi phía Nam mở ra các tuyến hàng hải chiến lược thông qua vịnh Ba Tư và vịnh Oman. Vị trí này giúp quốc gia Hồi giáo kiểm soát eo biển Hormuz, nơi 20% lượng dầu mỏ toàn cầu đi qua, từ đó đưa họ trở thành trung tâm chiến lược về năng lượng, giao thương và an ninh toàn cầu. Đây cũng là quốc gia duy nhất có bờ biển trên cả biển Caspi ở phía Bắc và vịnh Ba Tư ở phía Nam, tạo điều kiện kết nối cả đường thủy nội địa và hải trình quốc tế. Về địa hình, nước này chủ yếu là cao nguyên sa mạc khô cằn, được bao bọc bởi hai dãy núi lớn là Zagros ở phía Tây và Alborz ở phía Bắc. Những vùng núi tạo ra sự phân hóa khí hậu rõ rệt, ảnh hưởng lớn đến phân bố dân cư, nông nghiệp và chiến lược quân sự. Nằm giữa dãy Alborz, Damavand với độ cao 5.609m là ngọn núi cao nhất Iran và cũng là ngọn núi lửa cao nhất châu Á. Nó còn là biểu tượng tinh thần trong văn hóa Ba Tư, tượng trưng cho sự kháng chiến và lòng kiên cường, từng được khắc họa trên tờ 10.000 rial phiên bản trước năm 2016 nhằm khẳng định tầm vóc lịch sử dân tộc. Không những thế, với việc sở hữu lãnh thổ trải dài trên một diện tích rộng lớn, Iran có tới 11 kiểu khí hậu khác nhau trong tổng số 13 kiểu của thế giới, chẳng hạn như khí hậu rừng cận nhiệt đới ven Caspi, cho đến tuyết phủ vùng Zagros và khí hậu bán hoang mạc miền Trung. Đáng chú ý là rừng Hikania, một trong những khu hệ thực vật lâu đời nhất trên trái đất, đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2019. Ngoài ra còn có hai sa mạc lớn là Kavir hay là sa mạc muối lớn và Lut hay còn gọi là sa mạc lửa, tạo nên một cảnh quan giống như hành tinh khác, thu hút các nhà khoa học và du lịch mạo hiểm. Từ những vinh quang cổ đại cho đến vẻ đẹp hiện tại, các kinh đô qua các thời kỳ đã phản ánh chiều sâu lịch sử, văn hóa và bản sắc độc đáo của đế chế Ba Tư. Đầu tiên là Persepolis, thủ đô nghi lễ huy hoàng của Achaemenid với các cột đá khổng lồ và phù điêu chạm khắc tinh xảo. Dù chỉ còn là tàn tích, nhưng nó vẫn là biểu tượng quyền lực hoàng gia và đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Tiếp đến là Firuzabad, nổi bật với quy hoạch đô thị hình tròn và kiến trúc Sassanid đặc sắc. Không thể bỏ qua Isfahan, thủ đô của Safavid dưới triều đại Shah Abbas đệ nhất, nơi rực rỡ với quảng trường Nash-e-Jahan, cầu Siosepo và cung điện Ali Kapur, được mệnh danh là một nửa thế giới và là di sản UNESCO. Tiếp theo là Yat, thành phố sa mạc tiền Hồi giáo, với các tháp gió thông minh là trung tâm tín ngưỡng Zoroastrian. Hay Shiraz là trung tâm thi ca, triết học và kiến trúc vườn Ba Tư, cũng được UNESCO công nhận. Cuối cùng, Tehran, thủ đô hiện đại dưới thời Qajar, phát triển mạnh dưới triều Pahlavi, thể hiện rõ nét sự hòa quyện giữa truyền thống và hiện đại qua các công trình biểu tượng như là cung điện Golestan, tháp Azadi và tháp Milad, biểu tượng cho khát vọng vươn lên của một Iran trong thời đại mới. Tựa như một giao lộ giữa các nền văn minh cổ đại và hiện đại, quốc gia này không chỉ là một hành lang kết nối Đông Tây mà còn là trung tâm cạnh tranh quyền lực giữa các cường quốc khu vực và thế giới. Với vô số di sản lịch sử, văn hóa hàng thiên niên kỷ, họ luôn đóng vai trò nổi bật trong các vấn đề toàn cầu, nhất là sau cách mạng Hồi giáo năm 1979. Một trong những điểm nóng lớn nhất là chương trình hạt nhân của Iran. Nó được xây dựng dựa trên nền tảng địa chất thuận lợi khi mà nước này là một trong số ít các quốc gia Trung Đông sở hữu trữ lượng uranium tự nhiên dồi dào. Lợi thế ấy cho phép Tehran theo đuổi chương trình hạt nhân một cách tương đối độc lập và giảm sự phụ thuộc vào nguồn cung từ bên ngoài. Vào năm 2023, IAEA báo cáo rằng kho dự trữ uranium làm giàu của Iran là gần 4,5 tấn, bao gồm gần 0,13 tấn làm giàu đến mức 60%. Mặc dù nước này đã nhiều lần tuyên bố chương trình hạt nhân của họ phục vụ cho mục đích hòa bình, nhưng lo ngại từ phương Tây về khả năng phát triển vũ khí hạt nhân vẫn chưa hề suy giảm. Tình hình càng trở nên căng thẳng vào tháng 3 năm 2025 khi cố vấn cấp cao của Khamenei là Ali Larijani cho biết Iran sẽ không có lựa chọn nào khác ngoài việc phát triển vũ khí hạt nhân nếu bị Hoa Kỳ hoặc là các đồng minh của họ tấn công. Đáp lại vào ngày 9 tháng 4 năm 2025,
Bộ Tài chính Hoa Kỳ đã công bố các biện pháp trừng phạt mới nhắm vào các tổ chức năng lượng nguyên tử Iran cùng với nhiều thực thể liên quan, cáo buộc họ tiếp tục thúc đẩy các hoạt động làm giàu uranium ngoài giới hạn cho phép. Trước tình hình leo thang, Tổng thống Donald Trump tuyên bố kế hoạch khởi động vòng đàm phán hạt nhân mới với Iran, tổ chức vào ngày 12 tháng 4 năm 2025 tại Oman. Tuy nhiên thì phía Iran ngay lập tức khẳng định các cuộc thảo luận sẽ chỉ diễn ra gián tiếp và thông qua trung gian, từ đó cho thấy mức độ căng thẳng và thiếu lòng tin giữa hai bên vẫn còn rất sâu sắc. Trong tuyên bố của mình, ông Trump cảnh báo rằng nếu không đạt được thỏa thuận, quốc gia Hồi giáo sẽ phải đối mặt với nguy hiểm lớn, mở ra một giai đoạn bất định mới trong quan hệ hai nước và an ninh khu vực. Ngay sau đó, xung đột đã thực sự bùng nổ thành những đòn tấn công có mục tiêu vào các cơ sở hạt nhân của Iran. Cụ thể là vào ngày 13 tháng 6 năm 2025, không quân Israel đã tiến hành cuộc không kích quy mô lớn đầu tiên nhắm vào các địa điểm liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran, trong đó có những cơ sở làm giàu uranium như ở Natanz và Fordow, khiến cho nhiều trang thiết bị và hạ tầng bị hư hại nghiêm trọng. Chỉ vài ngày sau đó, từ ngày 21 tháng 6 năm 2025, Hoa Kỳ chính thức tham gia chiến dịch không kích, tiến hành các cuộc không kích nhắm vào 3 cơ sở hạt nhân chính là Fordow, Natanz và Isfahan bằng lực lượng máy bay chiến lược, đánh dấu một bước leo thang lớn trong cuộc đối đầu với mục tiêu làm gián đoạn đáng kể khả năng làm giàu hạt nhân và ngăn chặn khả năng phát triển vũ khí hạt nhân, dù Tehran luôn khẳng định chương trình của họ là hòa bình. Và sang đến ngày 28 tháng 2 năm 2026 thì chiến dịch phối hợp của Mỹ và Israel vẫn chưa dừng lại. Lực lượng hai nước tiếp tục không kích nhiều mục tiêu chiến lược tại Iran trong một chiến dịch lớn có tên gọi Operation Lion Roll, nhắm trực tiếp vào các cơ sở và hệ thống hạt nhân lẫn quân sự. Các diễn biến trên tiếp tục cho thấy Iran dù không còn là một đế chế lãnh thổ rộng lớn như xưa, nhưng họ vẫn là trung tâm của những toan tính địa chiến lược, nơi quá khứ lịch sử, hiện thực chính trị và lợi ích của các cường quốc không ngừng va chạm. Và trên đây là quá trình Iran xây dựng lãnh thổ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.